Tôi đã tăng gấp 2 doanh thu nhờ áp dụng một cái chiến lược bán hàng của thầy Phạm Thành Long. Xin chia sẻ một câu chuyện như sau. Sau khi tôi đã có cái sức khỏe như cái việc chạy bộ tăng dần vào mỗi ngày thì cái niềm tin trong tôi về thầy Phạm Thành Long ngày càng lớn, và tôi đã áp dụng cái công việc, một cái bài học, một cái chiến lược về bán hàng trong cái video 30 tuyệt chiêu gia tăng doanh số của thầy Phạm Thành Long, khiến điều đó là tôi đã tăng gấp đôi cái doanh thu trong vòng 1 tháng.